Tất cả các bạn, đây là bài tập phản xạ full unit meeting. Mình sẽ đọc câu tiếng Việt và các bạn sẽ trả lời lại bằng câu tiếng Anh. Hãy lần lượt nêu nhận xét về ý tưởng của nhau. Let's take turn to comment on each other's ideas. Cô A sẽ ghi lại biên bản cuộc họp và sẽ gửi email cho mọi người vào chiều mai. Miss A will be taking the minutes of the meetings and she will email them to everyone by tomorrow afternoon. Nếu không còn gì nữa, tôi xin kết thúc cuộc họp. If there are no further points, I would like to bring the meeting to a close. Mời mọi người nhìn lên màn hình phía trước. Everyone, please take a look at the screen ahead. Cuộc họp sẽ kết thúc vào 3 giờ 30 chiều. We are scheduled to end at exactly 3:30 p.m. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian ở đây. Chúng ta hãy bắt đầu bằng việc chào hỏi lẫn nhau. Thank you for taking the time to be here. Let us start by saying hello to each other. Hôm nay chúng ta có 2 chủ đề chính cần thảo luận. We have two key topics to discuss today. Ai muốn đảm nhiệm nhiệm vụ này? Who wants to tackle on this task? Chúng ta có một số gương mặt mới. We have some new faces. Tôi xin lỗi, nhưng tôi chỉ muốn chắc chắn rằng chúng ta không hành động quá hấp tấp. I am sorry, but I want to make sure that we don't get ahead of ourselves. Có ai muốn thêm gì trước khi chúng ta kết thúc cuộc họp không? Does anyone want to ask or comment on anything before we finish? Còn kế hoạch marketing đang tiến triển ra sao? How is the marketing plan coming along? Chúng ta hãy tập trung vào vấn đề trọng yếu, điều đó hãy đợi bàn thảo vào lúc khác. Let's try to stay on the essential topics that can be discussed another time. Cảm ơn sự tham gia của các bạn. Thank you for your participation. Sẽ có 2 phiên họp, mỗi phiên kéo dài 1 tiếng với 30 phút nghỉ sau phiên thứ nhất. There will be two 1-hour sessions with a 30 minutes break after the first session. Lam sẽ dẫn dắt chủ đề kế tiếp trong chương trình. Xin cùng tôi chào đón cô ấy nhé. Lam will introduce the next topics on the agenda. Join me in welcoming her. Tôi sẽ đi sơ qua tình huống này. Sau đó tôi muốn các bạn chia sẻ suy nghĩ và đề nghị xem nên làm gì. Sau đó chúng ta sẽ có một buổi cùng động não. I will quickly review this situation. Then I would need you to share your thoughts and suggestions. After that, we may conduct a brainstorming session. Hãy xem xét lần lượt và phân tích dữ liệu. Let's go around and analyze the data. Trước khi chuyển sang một chủ đề khác, mọi người có câu hỏi nào không? Are there any questions before we move to another topic? Nội dung của cuộc họp này là về việc phân tích
The meeting will be on the sales analysis. Mọi người có thể thấy doanh số bán hàng quý trước đã giảm 7%. Looking at the graph, you can see the sales figure for last quarter fell 7%. Tôi ý thức được rằng chúng ta phải cố gắng hơn để củng cố thị phần của mình. I am conscious of our need to put more efforts into strengthening our market share. Chúng ta có 5 người mới tham gia buổi họp này, xin hãy chào đón họ. We have 5 newcomers attending this meeting. Please welcome them as well. Tôi không nghĩ là lúc này chúng ta nên thảo luận sâu hơn về nó. I don't think we should discuss it further now. Đừng ngại đặt câu hỏi cho tôi nếu mọi người không hiểu. Please feel free to interrupt me if you have any questions. Mục đích của cuộc họp hôm nay là để giới thiệu về dự án của chúng ta. The purpose of today's meeting is introduce our new project. Cuộc họp này là về kế hoạch kinh doanh mới của chúng ta. This meeting is about our new business plans. Tôi hy vọng mọi người vẫn nhớ những gì chúng ta thảo luận trong cuộc họp tới. I hope everyone recalls what we discussed in our last meeting. Cô có muốn là người bắt đầu cuộc thảo luận này không? A, would you like to get this discussion underway? Rất tiếc là chúng ta không thể đồng ý nhất trí hôm nay. Hãy gặp nhau vào tuần sau. It's too bad that we are unable to reach a consensus. Let's regroup next week. Chúng ta có thể tìm ra hướng giải quyết cho vấn đề, nhưng chúng ta phải tìm cách đạt mục tiêu. Unfortunately, we are unable to find a solution that can address all the issues, but we still must find ways to achieve the goal. Cảm ơn các bạn tham gia cuộc họp khẩn hôm nay. Thank you for attending today's emergency Chúng ta meeting. đi vào việc chính thôi. All right, let's get down to business. Shall we? Có nhiều ý kiến khác nhau và chúng ta không thể quyết định hôm nay. There is a mix of opinions, and we are unable to make a decision today. Trước khi bắt đầu, chúng ta hãy dành một tràng pháo tay để chào đón ông A. Before we begin, shall we give a big hand to Mr. A? Chúng tôi tổ chức cuộc họp hôm nay để báo cáo về tiến độ thực hiện dự án của chúng ta. We have called for today's meeting to report our progress on our new project. Sớm hay muộn chúng ta cũng phải giải quyết vấn đề này. Sooner or later, we have to deal with the problem. Xin lưu ý rằng chúng ta sẽ tuân thủ đúng lịch trình thời gian như quý vị đang thấy. Please take note that we will be strictly adhering to the time schedule as seen in front of you. Có vẻ hơi mơ hồ, anh có thể làm rõ quan điểm của mình không? That seems a little vague. Can you clarify what you mean? Bây giờ tôi xin chuyển sang cho Kim, cô ta sẽ nói về kế hoạch marketing. Now I would like to hand it over to Kim, who will talk about the marketing Hãy plan. tóm lại những gì chúng ta đồng ý hôm nay. Let's sum up what we have agreed on today. Trước tiên chúng ta hãy bắt đầu bằng việc xem nội dung chương trình. First of all, let us start by looking at the
our Theo tôi, renders. chúng ta nên giảm chi phí. From my perspective, we should reduce the cost. Chắc hẳn đa số quý vị đều đã được thông báo về những vấn đề trong kế hoạch của chúng ta. Most of you may have already been of the problems with our plan. Tôi hiểu rằng vài người trong chúng ta phản đối kế hoạch này. I know that some of you oppose the plan. Anh không thể nghĩ ra giải pháp lạc quan cho vấn đề này sao? Can't you come up with any optimistic solution for this matter? Hãy tóm lại ngôn của chúng ta. Có vẻ hơi mơ hồ, anh có thể làm rõ quan điểm của mình không? Vì đưa ra những đã nghĩ ra giải pháp mang tính xây dựng thay vì đưa ra những nhận xét tiêu cực và cay độc. I would appreciate constructive feedback instead of negative and snide remarks. Chúng ta dành quá nhiều thời gian cho vấn đề này. Chúng ta hãy bàn luận chi tiết sau buổi họp nhé. I have spent too long on this issue. Let's discuss it in more detail after this meeting. Tôi e là chúng ta còn vài phút nên hãy chuyển sang kế hoạch tiếp thị. I am afraid we only have a few minutes left, so let's move on to the marketing plan. Mục đích của cuộc họp hôm nay là chia sẻ ý tưởng và tìm cách để thúc đẩy doanh số của chúng ta. The purpose of today's meeting is to share ideas and find ways to boost our sales. Quý vị có thể thoải mái đặt câu hỏi cho tôi trong khi tôi trình bày. Please feel free to interrupt me if you have any questions. Tôi không thể hiểu ý anh muốn nói vậy. Anh ủng hộ hành động nào? Anh có thể đề nghị hành động nào khác không? I don't understand what you are saying. What action do you support? What alternative action do you suggest? Chúng ta phải đề nghị thương lượng, nếu không chúng ta sẽ mất dự án này. We have to propose negotiation, or else we are going to lose this project. Vâng, thưa mọi người, vui lòng hãy xem tài liệu ở phía trước mặt quý vị. Okay, everyone, please take a look at the handout in front of you. Hãy để lại vấn đề này vào buổi họp khác. Let's save this matter for another meeting. Anh thu thập được tất cả dữ liệu này ở đâu vậy? Where were you able to get all the data? Chúng ta có nhiều nội dung cần giải quyết trong hôm nay. Hãy xem qua các mục tiêu của buổi họp của chúng ta. We have a lot of things to cover today. Let's go over our meeting objectives. Là những người chịu trách nhiệm dự án, chúng tôi tin rằng đây là cơ hội không thể bỏ qua. Those of us who are in charge of this project believe that we should not let this opportunity pass us by. Anh có thể ghi biên bản cuộc họp cho hôm nay không? Is it possible for you to take the minutes of the meeting today? Tôi nghĩ đó sẽ là thị trường tiềm năng để hướng tới. I think that would be a great market to target. Xin giới thiệu với những ai chưa từng gặp tôi là A.
For those of you who don't know me, my name is A. Chúng ta bỏ quá nhiều thời gian đổ thừa cho người khác, thay vì dành thời gian và năng lượng đi vào hướng tiêu cực như tấn công người khác hoặc biện hộ cho chính mình, thì chúng ta nên tập trung tìm hướng giải quyết. We are spending too much time blaming someone else rather than spending time and negative energies in a negative direction, either attacking others or defending ourselves. Let's focus on finding solutions. Tôi cần các bạn xung phong để giải quyết tình huống này. I need you to step up to the plate to tackle the situation. Nếu ai có câu hỏi nào khác hay có ý phản hồi riêng tư, xin vui lòng nói chuyện với tôi. If anyone has any further questions or would like to give any feedback privately, please feel free to talk to me. Hãy nói về những điểm mà chúng ta còn thiếu sót. Let's talk about what we are lacking. Tôi e là chúng ta đang đi chệch hướng. Chúng ta nên tập trung vào vấn đề then chốt hôm nay. I am afraid that we are going off track. We should refocus on the key issue of today. Anh có thể nói cụ thể các vấn đề trước khi chúng ta bắt đầu bàn về giải pháp không? Would you mind detailing the problems before we begin to talk about solutions? Em có ý kiến gì cho vấn đề nhân sự này không? Can we have your input on the issue, on the HR issue, please? Chúng ta hãy cùng suy nghĩ để đưa ra kế hoạch vào hôm nay. Let's put our heads together and come up with a plan today. Trong anh không vui với những gì chúng ta bàn luận, vậy anh muốn đề nghị điều gì? Tôi sẵn sàng đón nhận hướng mới. You don't seem happy with what we are discussing. What do you propose instead? I am open to a new approach. Cảm ơn mọi người đã đến dù thông báo gấp. Thank you for coming here on short notice. Xin anh giải thích làm sao điều này có thể làm được. Could you please explain to me how does it going to work? Tôi cho rằng anh đã phản ứng tiêu cực. I assume you are reacting negatively. Xin chào, mời mọi người vào và ngồi xuống. Hello everyone, please come in and have a seat. Tôi rất vui vì anh đề cập đến điều đó. I am glad you brought that up. Cảm ơn sự đón tiếp nồng nhiệt của các vị. Tôi rất vinh dự được tham dự buổi họp này. Thank you for your warm welcome. It's my pleasure to join this meeting. Hôm nay, quan điểm đó, nhưng tôi tin sẽ vẫn. Vâng, anh đứng về phía. Tôi rất vui vì anh đề cập đến điều đó. I am glad you brought that up. Cảm ơn sự đón tiếp nồng nhiệt của các vị. Tôi rất vinh dự được tham dự buổi họp này.
Thank you for your warm welcome. It's my pleasure to join this meeting. Sao anh bi quan về nó vậy? Why are you so negative about it? Negative about it. Anh có thể cho tôi biết mọi thứ đang tiến triển thế nào không? Could you please tell us how everything is progressing? Ai sẽ là chủ tọa? Who is going to run it today? Một số vị chắc hẳn đã biết lý do vì sao chúng ta ở đây hôm nay. Some of you would know why we are here today. Em đã tranh thủ hoàn thành báo cáo bán hàng chưa? Have you managed to complete this sales report? The sales report. Vâng, anh đứng về phía quan điểm đó, nhưng tôi tin sản phẩm này phù hợp với thị trường hơn. Yes, you are right about that one. However, I believe that this product is more suitable for this market. Lâu lắm rồi chúng ta mới lại họp. It's been a while since he has our last meeting. Tôi khuyên anh nên nghĩ lại về kế hoạch của mình. I would recommend that you should rethink your plan. Cuộc họp đến đây là kết thúc. Let's wrap things up then. Hãy cho phép tôi gửi một số hàng mẫu cho khách hàng. Please allow me to send some samples to the customers. Chúc các bạn hoàn thành bài tập thật tốt. Goodbye.